chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta móc mũi ngoặc trước và mũi ngoặc sau. Với các cái mũi móc bình thường, các bạn sẽ đâm vào chân móc như thế này. Còn đối với mũi ngoặc trước, chúng ta sẽ móc vào thân của chân mũi. Đẩy cái phần thân của chân móc lên đằng trước, gọi là mũi ngoặc trước. Còn với mũi ngoặc sau, chúng ta sẽ đâm kim ra phía đằng sau, cũng luồn lấy cái phần thân của chân móc, đẩy về phía sau, gọi là mũi ngoặc sau. Bây giờ mình sẽ đi vào thực hành chi tiết cụ thể cho các bạn xem nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc phù hợp với sợi len đó. Các bạn sẽ gây cho Noli là 15 mũi móc xích và tạo là 15 mũi kép đơn. Các bạn sẽ lấy lên 2 mũi móc xích rồi quay sản phẩm lại. Như các cái mũi móc kép đơn bình thường, chúng ta sẽ đâm vào chân mũi như thế này. Nhưng ở mũi ngoặc trước, các bạn sẽ đâm vào thân của chân mũi. Đây là chúng ta móc mũi ngoặc trước nhé. Đâm vào thân của chân mũi này. Chúng ta vẫn lấy len như bình thường và kéo lên. Đi qua 2 vòng tròn trên kim và đi qua hết 2 vòng tròn trên kim. Sau khi thực hiện xong được mũi ngoặc trước thì ở trên bề mặt sản phẩm nổi lên một hàng mũi móc như thế này. Mình sẽ thực hiện tiếp tục một mũi kép đơn như bình thường để các bạn dễ dàng so sánh. Khi móc mũi đơn bình thường thì nó sẽ nằm ở bên dưới. Còn móc mũi ngoặc trước thì sản phẩm nó sẽ nhô lên trên như thế này. Ở chân mũi tiếp theo, các bạn sẽ gióng xuống. Thì đây chính là thân của chân mũi kế tiếp. Các bạn lấy len này, đâm vào thân của chân mũi trước, đẩy chân mũi lên đằng trước. Sau đó thì chúng ta lấy len, móc mũi kép đơn như bình thường. Mũi ngoặc trước này thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng mũi nửa kép hoặc mũi đơn, đều được gọi là mũi ngoặc trước hết. Ở đây thì mình sử dụng mũi kép đơn. Đây, ở mũi tiếp theo này, đây là chân mũi tiếp theo, thì đây là phần thân của chân mũi tiếp theo. Chúng ta sẽ móc lên, đưa cái phần thân này lên phía trên, lấy lên kéo qua, đi qua 2 vòng tròn trên kim và đi qua hết 2 vòng tròn trên kim. Như vậy là mình đã móc một mũi ngoặc trước, một mũi kép đơn, một mũi ngoặc trước, một mũi kép đơn, một mũi ngoặc trước. Ở trên bề mặt sản phẩm thì nó sẽ nổi lên 3 cái đường gân như thế này. Tiếp tục với mũi ngoặc sau, các bạn cũng sẽ tạo được một đoạn hàng mũi kép nền như thế này. Sau đó thì chúng ta sẽ lên 2 mũi móc xích, quay sản phẩm lại. Ở mũi ngoặc sau, các bạn lưu ý là chúng ta sẽ đâm kim từ đằng sau này. Đâm kim từ đằng sau, móc lên, đẩy phần thân của mũi móc xuống. Rồi các bạn cũng sẽ lấy lên như bình thường. Đi qua 2 vòng tròn trên kim,
và đi qua hết 2 vòng tròn trên kim. Ở chân mũi kế tiếp, các bạn sẽ móc là mũi kép đơn bình thường. Tiếp theo, gióng thẳng cái chân mũi này xuống này, thì đây chính là thân của chân mũi kế tiếp. Các bạn sẽ đâm kim từ đằng sau, đâm vào khe của thân mũi, đi ngang sang, đẩy phần thân của chân mũi xuống, kéo lên, đi qua 2 vòng tròn trên kim và đi qua hết 2 vòng tròn trên kim. Ở chân bên cạnh, chúng ta sẽ lại móc một mũi kép đơn bình thường. Chân kế tiếp, chúng ta đi kim từ đằng sau, luồn lên thân, đẩy phần thân của chân móc xuống, lấy lên, đi qua 2 vòng tròn trên kim và đi qua hết 2 vòng tròn trên kim. Móc một mũi kép đơn bình thường. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!